欢迎您乘坐复兴号动车组列车，本次列车全列禁烟，请不要在车厢和厕所内吸烟。行李架上的物品请放置平稳。下一站黄山北站。Welcome to the Fuxing train. Smoking is not allowed on the train. Please place your luggage on the luggage rack steadily. Next stop is Huangshan Bei Station. Mến chào tái ngộ cùng các bạn đã ghé qua kênh Su Đó Đây. Tiếp tục hành trình khám phá Trung Quốc. Hôm nay mời bạn cùng mình đến tham quan Huy Châu nhé. Huy Châu không chỉ là tên của một địa danh mà còn là đặc điểm nhận dạng của một nền văn hóa. Thuật ngữ văn hóa Huy Châu được thể hiện qua kiến trúc, điêu khắc, nghề truyền thống, phong tục dân gian, nghệ thuật giải trí. Huy Châu là quê hương của vô số thương nhân giàu có Trung Quốc, những người đã thống trị nền thương mại Trung Quốc trong hơn 500 năm dưới thời nhà Minh và nhà Thanh. Vùng đất này chứa đựng tinh hoa của Trung Quốc cổ đại. Văn hóa Huy Châu đã trở thành một trong 3 nền văn hóa địa phương lớn của Trung Quốc, là trọng tâm nghiên cứu của cả học giả Trung Quốc lẫn học giả nước ngoài. Huy Châu tự hào có nguồn tài nguyên du lịch phong phú. Địa hình nơi đây được bao quanh bởi núi non trùng trùng điệp điệp bốn bề. Sự hòa quyện giữa cảnh quan sơn thủy cùng những dòng sông uốn lượn quanh co dưới những đỉnh núi. Phong cảnh nơi đây được mô tả trong một câu thơ: ngũ phong cũng tú, lục thủy hồi lan. Chính xác là đang miêu tả về địa thế của nơi này, được bao quanh bởi 5 đỉnh núi xung quanh và 6 dòng sông hội tụ. Hãy cùng nhau đến tham quan Huy Châu để tìm hiểu văn hóa, tham gia lễ hội truyền thống, làm lồng đèn cá chép, học làm mực tàu, học điêu khắc gỗ, tham quan kiến trúc đặc trưng nhà cổ ở Huy Châu để công nhận Huy Châu không đơn thuần là tên của một địa danh xưa cũ, một vùng đất với bề dày lịch sử, mà còn là đặc điểm nhận dạng của một nền văn hóa trong học thuật Trung Quốc nhé.
thành phố cổ Huy Châu, ngày nay nằm ở thị trấn Huy Thành, thuộc quyền quản lý của thành phố Hoàng Sơn, tỉnh An Huy. Đây là một thành phố lịch sử và văn hóa cấp quốc gia, được biết đến là một trong 4 thành phố cổ được bảo tồn tốt nhất ở Trung Quốc, cùng với thành Lan Trung ở Tứ Xuyên, thành Lệ Giang ở Văn Nam và thành Bình Giao ở Sơn Tây. Với diện tích gần 25 km², thành cổ Huy Châu có rất nhiều di tích văn hóa. Thành phố được chia thành 2 khu vực Bắc và Nam. Trong thành có nhiều danh lam thắng cảnh nổi tiếng, được tạp chí du lịch Trung Quốc vinh danh. Trong quá khứ, Huy Châu từng là vùng sản xuất chính của mực tàu và nghiên mực, 2 trong 4 món văn phòng tứ bảo của nền văn hóa Trung Quốc gồm bút lông, giấy, mực, nghiên mực. Những ai yêu thích và theo đuổi bộ môn nghệ thuật thư pháp Trung Quốc chắc chắn sẽ biết được uy tín của mực tàu Huy Châu, cũng như độ tinh xảo của nghiên mực được các nghệ nhân ở đây điêu khắc. Nằm dưới chân núi phía nam của khu thắng cảnh núi Hoàng Sơn, thượng nguồn sông Tân An, phía nam An Huy, Huy Châu ngày nay đã trở thành cái tên hoài niệm. Ngày nay, Huy Châu thuộc địa phận của tỉnh An Huy, lấy thành phố Hoàng Sơn làm thành phố trung tâm. Đây là một thành phố văn hóa nổi tiếng với núi non, sông nước tuyệt đẹp cùng nền văn học phồn thịnh. Mặc dù địa danh đã được thay đổi tên, nhưng người dân vẫn sử dụng tên gọi Huy Châu thân thương, bởi nó không đơn thuần là tên của một địa danh mà còn là một thuật ngữ đại diện cho một nền văn hóa tiêu biểu, cũng là đại diện cho một cột mốc lịch sử phát triển của Trung Quốc. Nghệ thuật điêu khắc gỗ, điêu khắc đá, đan tre, làm mực, phong thủy kiến trúc nhà cổ, nghề làm lồng đèn cá chép, gói gọn trong 2 chữ Huy Châu. Thành cổ Huy Châu được thành lập dưới thời nhà Tần. Nó nổi tiếng với hệ thống các cổng vòm tưởng niệm. Thay vì sử dụng các bia đá, bình phong, thì ở đây họ có cách ghi công và tưởng niệm đặc sắc hơn bằng những cổng vòm bằng đá. Chúng được xây dựng kết hợp với nghệ thuật điêu khắc tinh vi. Hơn 400 cổng vòm tưởng niệm đã được xây dựng kể từ thời nhà Đường và thời nhà Tống. Trong đó có 104 cổng vòm vẫn còn được nguyên vẹn cho đến ngày nay. Huy Châu còn được biết đến với tên gọi Tân An trong quá khứ, vì đây cũng là thượng nguồn của sông Tân An, nơi các thương nhân Huy Châu bắt đầu một cuộc hành trình khởi nghiệp trên khắp Trung Quốc. Thiên nhiên ưu đãi cùng phong cảnh tươi đẹp như tranh vẽ, kỳ quan địa hình ngoạn mục khiến những người con ưu tú của Huy Châu dù bôn ba nơi đâu cũng không ngừng nhung nhớ về cố hương. Không khí mát mẻ, lượng mưa trong năm nhận được khá nhiều là điều kiện thuận lợi khiến cho nơi đây tràn ngập trong thảm thực vật xanh mát và rừng mưa nhiệt đới, thuận lợi cho phát triển nông nghiệp và trồng rừng. Hệ thống đồi núi phân bố xen kẽ với các thung lũng và đồng bằng nhỏ ven sông bên dưới chân núi, tạo ra một khung cảnh đặc trưng của nơi này là các thôn xóm vừa và nhỏ, chỉ trên dưới 100 hộ dân.
Dưới thời Đông Hán, Tây Tấn, Nhà Đường và Bắc Tống, các gia tộc hùng mạnh phương Bắc đã di cư xuống phương Nam, mang theo nghệ thuật sản xuất tiên tiến kết hợp với văn hóa Trung Nguyên lúc bấy giờ. Văn hóa Huy Châu được kết tinh từ sự giao thoa ấy qua từng giai đoạn. Nó đại diện cho sự hội nhập đáng chú ý nhất của nền văn hóa khu vực tỉnh An Huy. Nền văn minh Huy Châu bắt đầu định hình rõ ràng vào cuối thời Bắc Tống. Nó thật sự phồn thịnh và đạt đến đỉnh cao vào thời nhà Minh và nhà Thanh. Văn hóa Huy Châu giàu nội dung với các trường phái khác nhau và phong cách vô cùng riêng biệt, hình thành trên nhiều lĩnh vực, ví dụ như Tăng Nho giáo Tân An, học thuyết minh triết Huy Châu, y học Tân An, hội họa Tân An, in mộc bản Huy Châu, khắc ấn, làm con dấu, ca kịch Huy Châu, thương nhân Huy Châu, kiến trúc Huy Châu, điêu khắc Huy Châu, ẩm thực Huy Châu, trà đạo Huy Châu và phương ngữ Huy Châu. Có hai khu vực trong thành cổ Huy Châu được bảo tồn kỹ lưỡng là phố cổ Ngọc Lương và đập Ngọc Lương. Đập Ngọc Lương được xây dựng vào lần đầu tiên vào thời nhà Đường và được tu sửa hoàn chỉnh vào thời nhà Minh và nhà Thanh, với tuổi đời gần 1.400 năm tuổi. Đập Ngọc Lương nằm bên ngoài thành cổ Huy Châu. Đây là một con đập chắn ngang sông Liên Giang, một nhánh phụ lưu của sông Tân An, có tác dụng làm dịu dòng nước. Đầu phía nam của đập Ngọc Lương dựa vào núi Long Tỉnh, trong khi đầu phía bắc nối với phố cổ Ngọc Lương ở trong thành. Phố cổ Ngọc Lương cũng là con phố được bảo tồn rất tốt. Trong phố có những tòa nhà dân cư mang đậm phong cách kiến trúc Huy Châu. Con đường đi bộ lát đá xanh dẫn ra bờ sông cùng với những bậc thang dẫn xuống đập Ngọc Lương. Nơi đây, các thương nhân Huy Châu đã bắt đầu hành trình khởi nghiệp để đi đến Tô Châu, Hàng Châu và Kinh Đô. Họ chủ yếu vận chuyển trà, gỗ, vải bông, giấy và mực, nghiên mực, các đồ thủ công mỹ nghệ từ nghề điêu khắc mang đến những nơi mà các loại mặt hàng này khan hiếm để kinh doanh.
Huy Châu được mệnh danh là quê hương của những cổng vòm tưởng niệm với số lượng lớn, lịch sử lâu đời và sự đa dạng phong phú của nó. Một quần thể công trình kiến trúc cổng vòm cổ đại mang nhiều ý nghĩa văn hóa, thể hiện lòng trung thành, hiếu thảo, sự trong sạch và chính trực của hậu thế đối với tiền nhân. Những ý nghĩa văn hóa này phản ánh sự phát triển xã hội Trung Quốc và những thay đổi trong tư tưởng và quan niệm của người xưa ở một mức độ nhất định. Nó cũng có ý nghĩa sâu rộng về lòng biết ơn, tri ân, trân trọng thành quả đang hưởng thụ từ công sức xây dựng của những người đi trước. Các cổng vòm tưởng niệm Huy Châu được xây dựng bởi các thương nhân Huy Châu. Họ trở về quê hương sau một thời gian làm ăn phát đạt và bôn ba khắp nơi để xây dựng tương lai và phát triển quê hương. Chúng là một biểu tượng văn hóa đặc biệt của Huy Châu. Quần thể cổng vòm tưởng niệm có tên là Đường Việt Bài Phường, là một trong những đại diện tiêu biểu. Quần thể này tọa lạc trên đại lộ phía đông của làng Đường Nguyệt, thị trấn Chính Thôn, thành phố Hoàng Sơn, tỉnh An Huy. 7 cổng vòm tưởng niệm được liên kết với nhau, thể hiện 7 nguyên tắc đạo đức cần thiết vốn có trong học thuyết minh triết của Tăng Nho giáo, bao gồm trung, hiếu, tiết, lễ, nghĩa, trí, tính. 7 cổng vòm tưởng niệm của Đường Việt Bài Phường nhằm tôn vinh những đức tính tốt đẹp vốn có để xây dựng một đời người. Điêu khắc Huy Châu là tên gọi chung của một ngành nghề truyền thống ở Huy Châu mà ngày nay nó đã trở thành di sản văn hóa, đại diện cho một trường phái nghệ thuật kiến trúc điêu khắc. Nó bao gồm điêu khắc gỗ, điêu khắc đá, điêu khắc gạch. Nghề thủ công chạm khắc này là một loại hình nghệ thuật truyền thống địa phương. Các kỹ thuật điêu khắc mang phong cách của Huy Châu rất đa dạng, bao gồm hình ảnh con người, phong cảnh, hoa lá, các loài động vật, côn trùng, cảnh quan sơn thủy, mây, núi, cây cảnh cùng nhiều họa tiết mang ý nghĩa cát tường, may mắn. Trong số đó, đặc biệt là cảnh sinh hoạt, lễ hội dân gian, phong tục truyền thống. Chúng được thể hiện sinh động theo lối kể chuyện bằng tranh ảnh qua các bức điêu khắc trên các dầm, xà ngang, khung cửa, bệ đỡ, mái hiên, lan can, cổng vòm, cột trụ. Ngoài ra, nghệ thuật điêu khắc trong kiến trúc Huy Châu thường được tìm thấy trên các sản phẩm trang trí nội thất, đồ gỗ dùng để trưng bày, trang hoàng nhà cửa như bàn ghế, tủ, giường, tạo ra một không gian sống như một màn trình diễn hoa văn chạm khắc, phong phú và xa hoa. Điêu khắc Huy Châu thường có họa tiết uốn lượn, tạo cảm giác duyên dáng, uyển chuyển và sống động. Nghệ thuật chạm khắc ưu tiên cả tính thẩm mỹ lẫn tính thực dụng, cả việc truyền tải nội dung và câu chuyện của người tạo ra chúng.
Không thể không nhắc đến Trình Khảm Trấn. Khu thắng cảnh nằm tại thị trấn Trình Khảm, quận Huy Châu, thành phố Hoàng Sơn, tỉnh An Huy, lưng dựa núi, mặt hướng ra sông. Nơi đây được mệnh danh là làng phong thủy số 1 Trung Quốc. Khu thắng cảnh Trình Khảm Trấn có lịch sử hơn 1.800 năm. Vào cuối thời nhà Đường, tổ tiên họ La đã di cư từ Nam Xương, tỉnh Giang Tây đến đây để tránh loạn lạc do chiến tranh. Họ thấy đất đai nơi đây trù phú, thiên nhiên hài hòa và có phong thủy tốt. Phần đất nhô lên gọi là Trình, đại diện cho dương. Phần đất lõm xuống gọi là Khảm, đại diện cho âm. Đất trời hài hòa, âm dương hòa hợp, phong thủy tốt để nuôi dưỡng con người. Nên dân gian nơi đây có câu truyền miệng rằng: đáo Linh Sơn, Phật độ chúng sinh, du Trình Khảm, nhất sinh vô nạn. Nghĩa là đến núi Linh Sơn được chư Phật phù hộ, ghé thăm Trình Khảm Trấn, cả đời được suôn sẻ bình an. Khu thắng cảnh Trình Khảm Trấn được xây dựng trên sườn núi, hướng ra sông. Toàn bộ ngôi làng được định vị và bố trí xây dựng theo lý thuyết của kinh dịch dựa vào sự cân bằng của âm dương. Trong trấn có 3 con phố chính và 99 ngõ hẻm từ thời Đông Hán và thời Tam Quốc, cũng như hơn 180 tòa nhà cổ và di tích cổ từ thời nhà Đường, nhà Tống, nhà Nguyên, nhà Minh và nhà Thanh. Với bố cục làng độc đáo, các đặc điểm kiến trúc, lý thuyết phong thủy và nghệ thuật điêu khắc đan xen, ngôi làng cổ này đã cung cấp tư liệu vật chất và cơ sở nghiên cứu quý giá cho các nhà nghiên cứu về các loại hình nghệ thuật văn hóa kiến trúc. Đến thăm Huy Châu, nhất định phải tham quan Hoành Thôn. Trước đây, nó được gọi là Hoàng Thôn, là một ngôi làng truyền thống của Trung Quốc nằm ở chân núi Hoàng Sơn, phía tây nam. Làng có diện tích 20 hecta. Sau này, vào thời vua Càn Long của nhà Thanh, hoàng đế Càn Long tên là Hoàng Lịch nên tên Hoành Thôn được đổi thành Hoành Thôn và được sử dụng đến ngày nay. Hoành Thôn nằm ở ngoại ô núi Hoàng Sơn, lưng dựa vào đỉnh núi Dương Trạm, với 3 mặt đều có núi bao quanh, mặt chính hướng về phía nam. Khu tham quan này được xây dựng lần đầu tiên vào thời Thiệu Hưng của triều đại Nam Tống năm 1131 đến năm 1162. Vào năm 2000, Hoành Thôn được UNESCO công nhận là chứng nhân của nền văn minh nhân loại cổ đại và là công trình kiến trúc truyền thống tiêu biểu của Trung Quốc, được đưa vào danh sách di sản văn hóa thế giới. Toàn bộ không gian của Hoành Thôn xây dựng theo chủ đề nhấn mạnh trạng thái lý tưởng của sự hòa hợp giữa con người và thiên nhiên, tôn trọng thiên nhiên và tận dụng thiên nhiên, khiến cho bố cục tổng thể của làng Hoành Thôn hài hòa với địa hình núi non và sông nước nơi này.
Hoành Thôn có khí hậu cận nhiệt đới gió mùa ẩm ướt với số giờ nắng và tỷ lệ nắng thấp, nhiều mây và sương mù cũng như độ ẩm cao. Thời gian mưa trong năm khá nhiều, mây trời mờ mờ ảo ảo với mưa nhẹ nhẹ khiến cho không gian nơi đây có chút xưa cũ, êm đềm và thư giãn. Hoành Thôn có địa hình cao ráo, không gian thoáng mát, hướng tốt, địa thế phong thủy, rất phù hợp với tiêu chuẩn chọn nơi an cư của tổ tiên người Trung Quốc từ xa xưa. Địa thế nơi này thật sự lý tưởng trong mắt những người có am hiểu phong thủy trong việc lựa chọn đất đai để xây dựng nhà cửa, thị trấn. Bố cục của Hoành Thôn tập trung xung quanh Nguyệt Chiếu. Nguyệt Chiếu là một hồ nước nhỏ nằm ở trung tâm thôn, có hình bán nguyệt, nó kết nối với các hẻm và phố chính trong thôn. Do đó, khu vực xung quanh Nguyệt Chiếu đã trở thành không gian tụ họp thường xuyên nhất của người dân trong thôn. Ngoài ra, đây cũng là địa điểm check-in quen thuộc của du khách khi đến tham quan nơi này. Đường phố và ngõ hẻm, nhà cửa ở Hoành Thôn chằng chịt các họa tiết kiến trúc, trang trí nội thất, tất cả đều mang đậm nét văn hóa Huy Châu, lấy sự độc đáo trong nghệ thuật điêu khắc làm trọng tâm. Điêu khắc gỗ, điêu khắc gạch và điêu khắc đá được kết hợp nhịp nhàng với cách sắp xếp bố cục bài trí, tạo ra tổng thể hoàn chỉnh, có nét đặc trưng riêng. Kiến trúc nhà theo phong cách Huy Châu nhấn mạnh vào việc nhà cửa được bao phủ, trang hoàng bởi những tác phẩm chạm khắc gỗ, chạm khắc gạch và chạm khắc đá. Nó quyết định độ bề thế cũng như uy tín của gia chủ lúc bấy giờ. Những bức tường và mái ngói hình xích sắt các ngôi nhà được sắp xếp so le về chiều cao với các đỉnh mái hơi lộ ra, làm tăng cảm giác về tầng lớp và vẻ đẹp nhịp nhàng của không gian khi nhìn tổng thể từ phía xa. Tổng thể của Hoành Thôn toát lên vẻ đẹp thanh thoát, được các chuyên gia ca ngợi là làng quê trong tranh Trung Hoa.
Du lịch ở Hoành Thôn bắt đầu phát triển từ những năm 1980. Hoành Thôn đã phát triển du lịch nhờ cảnh quan thiên nhiên và văn hóa vô cùng độc đáo. Bởi nét riêng biệt của các công trình kiến trúc nhà cổ ở Huy Châu, người dân ở Hoành Thôn cũng được hưởng lợi từ ngành bán lẻ và các ngành dịch vụ ăn uống, lưu trú được mở rộng từ ngành du lịch. Hoành Thôn còn nổi tiếng với nghề làm lồng đèn. Lồng đèn cá chép là hình ảnh đặc trưng đại diện cho ngành du lịch ở Huy Châu nói chung và Hoành Thôn nói riêng, nên chính quyền địa phương ở đây đã tổ chức lễ hội lồng đèn. Lễ hội này trở thành lễ hội văn hóa của Huy Châu nhằm tạo ra một nét riêng biệt dành cho du khách khi đến thăm Huy Châu. Mỗi một người dân trong làng, từ già trẻ lớn bé, đều trở thành một nghệ nhân biểu diễn lồng đèn phục vụ du khách. Du khách đến thăm Huy Châu không chỉ bị thu hút bởi những làng nghề truyền thống làm mực, đan tre, điêu khắc nghiêng mực, làm con dấu, mà còn hào hứng với các hoạt động văn hóa cộng đồng tại nơi đây. Trên phố, du khách có cơ hội xem biểu diễn Chung Quỳ Vũ Khúc, tái hiện câu chuyện dân gian về Chung Quỳ hàng yêu phục ma. Đây là một phong tục tập quán
và cũng là một nghi thức thể hiện sự mong cầu bình an và xua đuổi những điều không may mắn. Ngoài ra, điểm nhấn của nơi này là lễ hội lồng đèn. Hình ảnh đại diện đặc trưng là lồng đèn hình cá chép với đủ kích thước nối đuôi nhau. Trên tay từng dòng người di chuyển khắp nơi, từ trong các hẻm, đường nhỏ đến các hội trường. Hòa cùng tiếng pháo hoa, kèn, trống, tiếng hò reo của người tham gia lễ hội, cảnh vật vui tươi, nô nức sẽ khiến bạn không thể quên những kỷ niệm mà Huy Châu mang lại. Núi Hoàng Sơn tọa lạc tại phía nam tỉnh An Huy và phía bắc của thành phố Hoàng Sơn. Dãy núi dài khoảng 40 km kéo dài từ bắc xuống nam và rộng khoảng 30 km từ đông sang tây, tổng diện tích khoảng 1.200 km vuông. Núi Hoàng Sơn nổi tiếng với 5 kỳ quan thiên nhiên độc đáo, gồm những cây thông cổ thụ, những tảng đá, nhiều hình dáng kỳ lạ khác nhau, biển mây bao la cùng với suối nước nóng và vẻ đẹp cảnh quan các đỉnh núi mùa đông phủ đầy tuyết. Bên cạnh đó, nó cũng bao gồm di tích lịch sử liên quan đến thư pháp và hội họa, văn học, truyền thuyết và những câu chuyện về những người nổi tiếng trong lịch sử. Hoàng Sơn được UNESCO công nhận là di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới, cũng là công viên địa chất toàn cầu. Hoàng Sơn có khí hậu cận nhiệt đới gió mùa, núi cao, thung lũng sâu, khí hậu thay đổi 4 mùa rõ rệt, có nhiều mây và sương mù, độ ẩm cao và lượng mưa dồi dào tạo nên không khí mát mẻ. Núi Hoàng Sơn có lịch sử địa chất lâu đời. Toàn bộ khu vực có 72 đỉnh núi với 36 đỉnh chính và 36 đỉnh phụ. Đỉnh chính của núi Hoàng Sơn là đỉnh Liên Hoa, đạt độ cao hơn 1.800 m. Hoàng Sơn sở hữu hệ sinh thái ổn định và cân bằng, cả động vật lẫn quần xã thực vật. Nơi đây bảo tồn hơn 1.800 loài thực vật quý hiếm như thông Hoàng Sơn, đỗ quyên Hoàng Sơn, mộc lan, thủy tùng, vân sam. Ngoài 5 kỳ quan thiên nhiên độc đáo và 72 đỉnh núi hùng vĩ của Hoàng Sơn, còn có các kỳ quan rừng, thác và suối nước nóng như thác Nhân Tự, thác Cửu Long, suối Bách Trượng.
Hoàng Sơn không chỉ là một ngọn núi tự nhiên tuyệt đẹp mà còn là một kho tàng nghệ thuật phong phú. Từ thời xa xưa, con người đã đến thăm Hoàng Sơn, xây dựng Hoàng Sơn và ca ngợi Hoàng Sơn, để lại một số di sản văn hóa đồ sộ liên quan đến thư pháp, hội họa, văn học, truyền thuyết và những câu chuyện về thánh nhân, nhà tu hành, nhân vật nổi tiếng. Hoàng Sơn tự hào có hơn 100 di tích kiến trúc cổ, bao gồm các đình, tháp và cầu với vẻ đẹp, giản dị, thanh lịch. Xuyên suốt trong lịch sử, các học giả và văn nhân, nhà thơ, họa sĩ, nhà điêu khắc đã để lại vô số tác phẩm nghệ thuật khi đến đây thưởng thức cảnh đẹp, với hơn 40.000 tác phẩm nghệ thuật từ văn học, thơ ca, hội họa, điêu khắc, thư pháp liên quan đến chủ đề Hoàng Sơn từ cổ đại đến hiện đại vẫn còn tồn tại đến ngày nay. Nó phân bố rộng khắp Trung Quốc trong các kho lưu trữ văn vật, hiện vật, nhà trưng bày, viện bảo tàng, viện nghiên cứu, thư viện, phòng đấu giá. Những người con được sinh ra ở Huy Châu chắc chắn rằng đã có tuổi thơ êm đềm bên đồng ruộng xanh bát ngát, núi non trùng điệp hữu tình, thứ cảm giác bình yên xa xỉ mà bao người chốn thị thành tấp nập mong cầu. Càng phát triển, càng hiện đại, con người ta càng trân trọng những thứ bình dị đã ngày càng bị mai một. Chốn thị thành xa hoa, người ta thèm tìm về chốn bình yên, gần gũi với thiên nhiên, mây trời, chim muôn và hoa cỏ. Có những người đến Huy Châu một lần để rồi nhớ mãi. Cũng có những người đến Huy Châu và gọi đó là trở về chốn xưa. Đến Huy Châu, ngắm nhìn cảnh vật xanh mướt, chìm đắm trong những cơn mưa lất phất bên những mái nhà cổ kính, cùng tham gia lễ hội, ngắm pháo hoa, ngắm lồng đèn. Bạn có thể chắc chắn với tôi rằng có những khoảnh khắc chỉ có thể ngộ chứ không thể cầu. Và có những nơi nhất định bạn phải đặt chân đến một lần trong đời để biết hồng trần thật sự tuyệt vời.
rồi là một số địa danh du lịch thú vị tại Huy Châu, tỉnh An Huy. Mong rằng góp một phần thông tin hữu ích đến các bạn gần xa. Còn rất nhiều địa danh du lịch thú vị khác ở Trung Quốc đang chờ chúng ta khám phá. Nếu bạn cũng là một người yêu thích du lịch và khám phá Trung Quốc, hãy gợi ý cho mình một thành phố du lịch tiếp theo bên dưới phần bình luận nhé. Mình là Su đó đây. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi và đón xem. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo nhé.